Hana mến chào cô bác, anh chị và các bạn. Mùng 5 tháng 5 sắp tới, nên tuần này Hana xin chia sẻ món bánh ú bá trạng của người Hoa. Cách làm này Hana học từ một cô Đài Loan. Theo cảm nhận của Hana thì bánh rất là thơm và rất là ngon. Ăn một miếng thì muốn ăn thêm miếng nữa. Nếu cô bác, anh chị và các bạn thích, xin mời vào bếp làm cùng Hana nhé. Để làm món bánh này, thành phần không thể thiếu đó là hành tím. Đây là phần nguyên liệu quyết định để có món bánh thơm và ngon. Phần hành tím Hana sử dụng khoảng 300 g. Mình sẽ lột bỏ thật là sạch vỏ bên ngoài vì phần này cứng không ngon. Sau đó đem rửa thật sạch và cắt lát mỏng. Khi cắt hành thì Hana thường để kế bên một cái quạt nhỏ. Mình làm như vậy thì sẽ không bị cay mắt. Tiếp theo, mình sẽ bắt một cái chảo lên bếp, đun nóng 1,5 muỗng canh mỡ heo. Mỡ heo này Hana tự thắng. Phần mỡ heo cũng giúp bánh thơm ngon hơn. Cho hết phần hành tím vào chảo, mình sẽ đảo đều khoảng 1 phút. Sau đó mình sẽ nêm vào 1/4 muỗng cà phê muối, 1/8 muỗng cà phê bột ngọt giúp cho điều vị, và 1 muỗng canh nước tương nhạt. Mình sẽ vừa ấn vừa xào, sẽ giúp cho hành mềm và ra chất ngọt thơm ngon hơn. Đậy nắp lại nấu khoảng 10 phút. Trong 10 phút đó, thỉnh thoảng cô bác, anh chị và các bạn cũng nhớ dỡ nắp ra. Mình cũng vừa xào vừa ấn. Mình sẽ nấu ở lửa vừa và nhỏ. Hành phải thật mềm để có mùi thơm và ngọt. Sau 10 phút thì mình tắt bếp và cho hành ra một cái tô. Cho chảo trở lại bếp. Mình cũng đun nóng 1 muỗng canh mỡ. Đây là 20 g tôm khô loại nhỏ. Hana rửa cho thật là sạch. Mình đừng có ngâm, vì mình ngâm thì tôm sẽ giảm bớt mùi vị không ngon. Cho vào chảo đảo đều, xào cho tới khi tôm thơm thì mình tắt bếp và trút ra để nguội. Phần thịt heo thì Hana sử dụng 300 g thịt ba rọi. Mình cũng rửa cho thật là sạch và cắt miếng vừa ăn. Hôm nay Hana gói bánh là 12 cái, nên phần thịt này Hana sẽ chia ra làm 24 miếng. Mỗi phần mình sẽ để 2 miếng, hoặc là cô bác, anh chị và các bạn nếu thích, mình có thể cắt miếng to hơn cũng được. Sau khi thịt cắt xong thì mình sẽ chần sơ thịt qua nước sôi. Mình sẽ vớt phần thịt này cho vào chảo chiên tôm lúc nãy. Chảo này cô bác, anh chị và các bạn mình không cần phải rửa. Thêm vào 5 g đường phèn, 2 muỗng canh nước tương loại nhạt, 1,5 chén nước, 1/4 muỗng cà phê muối, 1/4 muỗng cà phê bột ngọt. Đảo đều thịt và đậy nắp lại nấu ở lửa vừa và nhỏ 10 phút. Sau 10 phút thì mình sẽ dỡ nắp ra và cho vào khoảng 3/4 số hành mình xào lúc nãy. Đảo đều lên
mình cũng đậy nắp lại và nấu ở lửa vừa và nhỏ thêm 10 phút nữa thì mình tắt bếp. Làm theo cách này, cô bác, anh chị và các bạn sẽ cảm nhận được một mùi thơm rất là đặc biệt. Mình sẽ vớt phần thịt ra ngoài một cái tô, phần nước thì mình sẽ để riêng. Và để cho thật nguội, phần này cô bác, anh chị và các bạn có thể chuẩn bị trước một ngày. Tiếp theo, mình sẽ đi xào nấm. Hana sử dụng khoảng 4 tay nấm đông cô. Nếu cô bác, anh chị và các bạn sử dụng tay nấm nhỏ thì mình dùng 12 cái. Nấm sau khi ngâm mềm thì mỗi cái Hana sẽ cắt ra thành 3 miếng. 4 cái tổng cộng là 12 miếng. Mình cũng sử dụng chảo kho thịt lúc nãy, đun nóng nửa muỗng canh mỡ, sau đó cho nấm vào xào khoảng 1 phút. Thêm vào nửa chén nước, 1/8 muỗng cà phê muối, 1/4 muỗng cà phê đường và 1/8 muỗng cà phê bột ngọt, nửa muỗng canh nước tương nhạt. Đảo đều cho phần nấm ngấm đều gia vị thì mình sẽ cho hết số hành tím lúc nãy vào. Mình cũng nấu nấm ở lửa vừa và nhỏ cho tới khi phần nước rút hết thì mình trút ra ngoài tô và cũng để nguội. "12 cái bánh ú thì Hana sử dụng 700g nếp. Sau khi mình vo thật là sạch và để ráo thì mình sẽ cho vào một cái tô lớn. Cho hết phần nước thịt lúc nãy vào và trộn đều. Phần nếp này, cô bác, anh chị và các bạn mình không cần phải ngâm trước. Nêm vào 1/4 muỗng cà phê muối, 1/4 muỗng cà phê bột ngọt, tôm khô chiên và 200g đậu phộng đã nấu chín. Đậu phộng này Hana sử dụng 200g đậu phộng sống, thêm nửa lít nước, cho vào nồi áp suất và mình sẽ nấu khoảng 10 phút. Sau khi trộn đều phần nguyên liệu này lên thì cô bác, anh chị và các bạn mình sẽ thấy phần nước thịt còn đọng phía dưới. Mình sẽ để khoảng 30 phút. Thỉnh thoảng, cô bác, anh chị và các bạn mình nhớ trộn lên. Cho tới khi phần nước thịt ngấm hết vào nếp thì mình bắt đầu gói bánh. Lúc này, cô bác, anh chị và các bạn có thể lấy một ít nếp ra thử. Nếu mà chưa vừa ăn thì mình có thể nêm thêm. Trước khi gói bánh thì cô bác, anh chị và các bạn nhớ trộn đều thịt và trộn đều nấm lên. Vì chỗ của Hana bây giờ đang là mùa đông nên phần thịt này bị đông lại. Để gói bánh ú thì không thể thiếu phần lá tre. Lá tre này Hana mua trong shop của người Hoa. Cô bác, anh chị và các bạn nhớ ngâm mềm lá trước khi rửa. Nếu mà mình rửa trước khi ngâm thì rất là dễ bị rách. Khi rửa thì phần lá nhỏ mình để một bên, phần lớn mình để một bên. Chút mình gói thì rất là dễ, không phải lựa nữa. Đây là phần lá tre Hana đã ngâm qua đêm và đem rửa cho thật là sạch để cho ráo nước. Và cắt bỏ đầu nhọn. Phần trứng muối thì cô bác, anh chị và các bạn nếu thích, mình có thể chuẩn bị thêm 12 lòng đỏ trứng muối. Để bánh không bị dính vào lá thì phần lá đầu tiên mình sẽ lật úp phần láng xuống. Phần lá thứ hai mình trở đầu lại và mình lật ngửa phần láng lên. Hai loại lá này Hana ngâm qua đêm. Nếu không có thời gian, cô bác, anh chị và các bạn có thể trụng lá qua nước sôi khoảng 5 phút. Lá thứ ba, Hana sử dụng loại lá nhỏ hơn. Phần lá này Hana trụng qua nước sôi khoảng 5 phút.
Mình cũng lật ngửa lên giống như phân lá thứ hai. Sau đó mình sẽ bẻ phân lá này lại tạo thành hình cái phễu. Phần này mình sẽ làm ở trong ngắn và ở ngoài dài hơn. Cho vào khoảng 2 muỗng canh dung nếp và vàng điều ra. Nếu không quen thì cô bác, anh chị và các bạn mình có thể chia đều nếp trước khi gói. Sau đó mình sẽ múc lần lượt thịt, nấm và thêm một lòng đỏ trứng muối. Phần này Hana quên chỉ cho một miếng thịt. Mình sẽ tiếp tục cho vào khoảng 3 muỗng canh dung nếp và vàng điều ra. Dùng muỗng ém nhẹ trên mặt nếp. Dùng ngón tay trỏ và ngón tay cái đỡ nhẹ phễu. Sau đó mình sẽ dùng bàn tay còn lại lật úp phần lá đậy lại và mình cho lên thớt. Dùng tay ấn góc và túm hai mép lên. Dùng tay túm phần lá còn lại và bẻ qua cạnh bên. Sau đó mình sẽ đi buộc dây. Nếu mà mình buộc dây phía trước thì phần dây rất dễ bị tuột, vì vậy mình sẽ lật bánh lại và buộc phía sau. Đây là cách gói dành cho những người gói dở và có bàn tay nhỏ giống như Hana, vì mình không thể cầm hết cái bánh. Phần này cô bác, anh chị và các bạn có thể tham khảo trên mạng, có rất là nhiều người chỉ gói đẹp hơn. Bánh sau khi gói xong, mình có thể buộc chùm lại hoặc là mình để từng cái cũng được. Để luộc bánh thì cô bác, anh chị và các bạn có thể sử dụng nồi áp suất hoặc là nồi bình thường cũng được. Mình sẽ xếp bánh vào son, sau đó chế nước sôi vào ngập bánh. Đậy nắp lại và mình nấu 1 tiếng rưỡi. Vì son của Hana nhỏ nên sau 1 tiếng rưỡi mình sẽ xả hơi áp suất và đổi vị trí bánh, phần dưới lên trên và phần trên xuống dưới. Mình cũng thêm nước sôi vào cho ngập bánh. Đậy nắp lại và nấu thêm khoảng 1 tiếng. Sau 1 tiếng, mình cũng xả van áp suất và lấy bánh ra, treo bánh lên cho bánh ráo. Mình đừng có ủ trong nồi áp suất, vì làm như vậy bánh sẽ mềm và không ngon. Và đây là phần bánh ú của Hana sau khi để nguội hoàn toàn. Phần bánh bên ngoài rất là khô ráo. Bên trong bánh thì rất là dẻ và chắc. Phần nhân thì rất là thơm ngon một cách đặc biệt. Ăn một miếng thì muốn ăn hoài. Hy vọng cô bác, anh chị và các bạn sẽ thích những gì Hana chia sẻ. Nếu thích, nhớ đăng ký ủng hộ kênh của Hana nhé. Hana cảm ơn. Mỗi tuần Hana chia sẻ món ăn vào thứ 6. Cô bác, anh chị và các bạn nhớ xem ủng hộ Hana nha. Cảm ơn cô bác, anh chị và các bạn rất nhiều. Hana kính chúc cô bác, anh chị và các bạn nhiều sức khỏe, nhiều niềm vui và nhiều thành công trong cuộc sống. Hana xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại tuần sau.